Xin chào tất cả các bậc phụ huynh cùng toàn thể các con. Vậy là một tuần học mới nữa lại bắt đầu rồi. Các con có nhớ cô không? Cô thì rất nhớ các con đấy. Đến với tuần học này, cô sẽ dạy chúng mình bài hát Con chim hót trên cành cây. Trước khi vào bài hát, cô mời cả lớp chúng mình cùng hướng mắt lên xem cô mang đến cho chúng mình điều gì đặc biệt nhé. Nào, cô xin mời tất cả các con. Chúng mình vừa được nghe tiếng gì vậy các con? À, đúng rồi, đó chính là tiếng chim hót đấy. Đến với tiết học âm nhạc ngày hôm nay, cô sẽ mang đến cho các con bài hát Con chim hót trên cành cây của nhạc sĩ Trọng Bằng sáng tác. Để hát được bài hát này, các con chú ý lắng nghe cô hát trước nhé. Con chim hót trên cành cây gọi chúng em đến trường đây. Con bướm bướm cùng về đây đùa với hoa lá tung bay. Con chim hót trên cành cây gọi chúng em tới trường đây. Con bướm bướm cùng về đây đùa với hoa lá tung bay. Các con vừa được nghe bài hát gì? À, đúng rồi, chúng mình vừa được nghe bài hát Con chim hót trên cành cây do tác giả Nguyễn Trọng Bằng sáng tác. Các con ạ, bài hát Con chim hót trên cành cây như một bức tranh thiên nhiên sống động, có tiếng chim hót véo von và những cánh bướm giật dờn chào đón những bước chân của các bạn nhỏ khi tới trường đấy. Các con có thấy nội dung bài hát hay không? Và bây giờ các con hãy cùng hát với cô một lần nữa nhé. Nào, cô xin mời các con. Con chim hót trên cành cây gọi chúng em đến trường đây. Con bướm bướm cùng về đây đùa với hoa lá tung bay. Con chim hót trên cành cây gọi chúng em tới trường đây. Con bướm bướm cùng về đây đùa với hoa lá tung bay. Các con có thấy nội dung bài hát hay không? Và bây giờ các con có muốn học hát với cô không nhỉ? À, cô xin mời các con chú ý lắng nghe và hát theo nhạc với cô nhé. Nào, cô xin mời tất cả các con.
học rất là ngoan và giỏi nên cô sẽ tặng cho lớp chúng mình một bài hát. Đó là bài hát Con chim non, dân ca Pháp. Nào, cô xin mời tất cả các con cùng lắng nghe. Bình minh lên có con chim non, hoa tiếng hót véo von, hoa tiếng hót véo von, giọng hát vui say sưa. Này chim ơi, hót lên cho vang lời thân ái thiết tha, rộn vang tới chốn xa, càng mến yêu quê nhà. Bình minh lên có con chim non, hoa tiếng hót véo von, hoa tiếng hót véo von, giọng hát vui say sưa. Này chim ơi, hót lên cho vang lời thân ái thiết tha, dồn vang tới chốn xa, càng mến yêu quê nhà. Vậy là tiết học âm nhạc đến đây là kết thúc rồi. Hôm nay cô con mình đã học một tiết học thật là vui vẻ và bổ ích đúng không nào? Cô chúc các con luôn chăm ngoan, học giỏi. Kính mong các bậc phụ huynh luôn đồng hành cùng các con trong những giờ học để giúp đỡ các con đạt được kết quả tốt nhất. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bậc phụ huynh và tất cả các con. Cô xin chào và hẹn gặp lại các con